Mặt trái và nỗi lo của tài xế. Nghe thì mướt tai lắm. Xe điện xịn sò, chạy êm như ru, pin bảo hành 8 năm, thu nhập hứa hẹn 25 triệu một tháng. Nghe cứ như thiên đường dành cho các anh em tài xế công nghệ. Nhưng mà, thiên đường đó có khi lại là showroom thôi. Còn thực tế thì không long lanh như video quảng cáo. Mời anh em bước vào thế giới thật của liên minh BYD Grab, nơi mà giấc mơ chạy xe xanh có khi thành giấc mơ xanh mặt. 1. Nỗi lo về trạm sạc. Câu hỏi viral nhất mạng xã hội mấy ngày qua, xe đẹp đấy, nhưng sạc ở đâu? Xin thưa, hiện tại ở Việt Nam, trạm sạc chủ yếu là của VinFast xây dựng và quản lý. BYD muốn sạc hả? Xin lỗi, không dễ đâu. Xe BYD muốn sạc không phải muốn là được, tài xế phải tự xoay sở. Tự tìm trạm sạc bên thứ ba, hiếm như vàng. Hoặc đem về nhà cắm sạc, vừa chậm vừa bất tiện, có khi sạc tới sáng mai còn chưa đầy. Một tài xế Grab chia sẻ thật lòng. Xe đẹp, lương nghe nói 25 triệu, nhưng mỗi lần gần hết pin là tôi phải chạy như tìm Pokemon để kiếm chỗ sạc. Khách hủy quốc, trễ giờ, mệt lắm. Đẹp thì đẹp, nhưng cứ phải săn ổ cắm như vậy, tụi tôi xin né. Đây chính là cái bẫy ngọt ngào của xe nhập, đẹp thì đẹp thật, nhưng không có hệ sinh thái sạc thì chỉ để ngắm. 2. Ưu đãi chỉ là mồi câu. BYD và Grab hứa hẹn 3 tháng đầu thu nhập 25 triệu một tháng nếu chạy GrabCar Plus. Nghe thì sướng, cứ như làm tài xế mà giàu như Elon Musk. Wow. Nhưng hết 3 tháng, chuyện gì xảy ra? Khi hết ưu đãi, tài xế phải tự bươn chải giữa thị trường đang quá tải tài xế. Tài xế đông hơn khách, có khi chờ 30 đến 60 phút mới có một quốc là chuyện thường. Mà anh em đừng quên, tiền vay mua xe BYD đâu có ít, vay nợ khoảng 750 triệu một xe, rồi ai trả giùm. Tôi nói vui thế này, 3 tháng đầu giàu như đại gia, 3 tháng sau có nguy cơ thành con nợ ngân hàng, ngồi ôm vô lăng mà khóc thầm. 3. Thị trường xe công nghệ đang chật như hũ mắm. Tài xế Grab, xanh SM đã rất đông, khách thì không tăng kịp. BYD tung thêm xe mới, tài xế mới nhảy vào, nhưng quốc xe thì có hạn. Kết quả, xe mới ra nhiều, cạnh tranh khốc liệt, tài xế chạy mướt mồ hôi mà vẫn không đủ quốc. Đầu tư xe điện mà không tính kỹ, nguy cơ ôm xe ngắm pin rất cao. Tôi cá là nhiều bác tài đang nghĩ, xe đẹp thì đẹp, nhưng tôi không muốn ôm nợ để ngắm nó. Anh em tài xế chúng ta thử hình dung cảnh. Bạn mua BYD M6 mới tinh, khách lên xe khen xịn quá anh ơi. Nhưng pin chỉ còn 5%, bạn phải nói, em ơi, cho anh ghé sạc một tiếng nha. Khách nghe xong thì chắc chắn lần sau, đặt xanh SM cho lẹ. 4. Tâm lý tài xế, mình không phải chuột bạch. Người Việt khôn lắm, đặc biệt là giới tài xế. Họ không dễ bị cuốn theo quảng cáo đâu. Dù chính sách hấp dẫn, nhưng nhiều tài xế vẫn đang chờ xem hạ tầng sạc có mở rộng thật không, xem chính sách ưu đãi có duy trì lâu không, và quan trọng, có khách hay không. Xe BYD đẹp thật, chính sách nghe đã thật, nhưng tài xế Việt Nam khôn lắm, không muốn làm chuột bạch. Bởi vì mua xe không chỉ mua bánh xe và vô lăng, mà còn mua luôn rủi ro, áp lực, thời gian chết vì sạc và vì chờ khách. BYD, Grab nhìn ngoài thì mướt mà bên trong, lắm rối ren. Thế nên giờ đây, nhiều tài xế vẫn đứng ngoài showroom BYD nhìn vào, không phải vì họ không thích, mà vì họ sợ một ngày nào đó ôm vô lăng mà rơi nước mắt trong trạm sạc. Trò chơi xe điện ở Việt Nam không chỉ là ai có xe đẹp, mà là ai nắm trạm sạc, người đó mới thực sự nắm cổ họng thị trường. Anh em nghĩ sao? Tài xế có nên nhảy vào combo BYD Grab không? Hay cứ chờ xem drama tiếp theo? Comment ngay bên dưới để tôi biết nha. VinFast xanh SM giữ trạm sạc, nắm gọn thị trường. Rồi, giờ quay sang team xanh SM, cỗ máy taxi điện đang phủ xanh khắp bản đồ Việt Nam. Mấy ông này không chơi kiểu chơi vui, mà chơi theo kiểu tạo luật. Họ không chỉ bán xe, họ bán luôn cuộc chơi. Bạn biết không, xanh SM không chỉ là taxi điện, mà là cả một đế chế xanh siêu khủng. Xe VinFast tự sản xuất, trạm sạc mọc lên như nấm, và nền tảng quản lý chặt chẽ như phim Hollywood. Họ không chỉ bán xe, mà bán luôn cả đường đi, nước bước, biến thị trường xe điện thành sân nhà, luật nhà. Trong khi đó, BYD và Grab có gì mà muốn nhảy vào Việt Nam?
Ok, chào mừng đến sân VinFast, nhưng đá bóng mà không có phòng thay đồ thì khó đá lắm nha. Hả? Chiếc bẫy hạ tầng, VinFast chơi bài sân nhà. Nhiều người tưởng VinFast chỉ là hãng xe thôi hả? Sai rồi nhé, họ đang xây dựng nguyên cái vũ trụ xe điện. VinFast không chỉ bán xe mà đang xây dựng một hệ sinh thái khóa kín. Tính đến giữa năm 2025, VinFast đã phủ xanh cả nước, triển khai hơn 1.700 trạm sạc với hơn 10.000 cổng sạc trên toàn quốc, từ phố thị sầm uất đến tận làng quê. Họ đặt trạm sạc cực khéo, trạm sạc không đặt theo dân số mà theo chiến lược, ưu tiên các điểm nút đô thị, bến xe, chung cư, trung tâm thương mại, nghĩa là chỗ nào có tài xế Grab tiềm năng, Vin đã cắm cờ trước. Nhưng đây mới là chiêu bài khét tiếng, trạm sạc của VinFast được khóa bằng phần mềm, chỉ cho xe VinFast sạc, hoặc phải dùng app riêng, tài khoản riêng. Không dùng xe VinFast, mời ra chỗ khác mà sạc. Điều này đồng nghĩa với việc BYD muốn vào Việt Nam. Chào mừng, nhưng không có ổ cắm dành cho bạn đâu. Một nước cờ cực khét, ai không dùng xe VinFast, mời tự tìm điện ở chỗ khác. Tóm lại, VinFast không chỉ bán xe mà bán độc quyền đường đi, nước bước. BYD như con cá đang cố bơi vào hồ, mà hồ thì đã bị chủ nhà thả cá sấu rồi. Hả? 2. Xanh SM, con bài chiến lược của VinFast. Xanh SM là con bài chiến lược, không phải start-up giao thông, mà là quân tiên phong của VinFast, được trang bị tận răng. Xe xanh SM chạy pin VinFast. Sạc tại trạm VinFast. Dữ liệu hành trình, mức tiêu thụ, pin, hành vi tài xế, tất cả đều là tài nguyên riêng của VinFast. Và VinFast làm gì với dữ liệu đó? Tối ưu thuật toán, học thói quen tài xế, nắm điểm mạnh, điểm yếu của thị trường và biến xanh SM thành cỗ máy xanh không đối thủ. Họ không bán xe cho Grab, nhưng họ kiểm soát luôn nền tảng tương lai mà Grab muốn dùng. Hiện tại, xanh SM phủ 34 tỉnh thành, hợp tác với gần 100 đối tác vận tải, khách hàng thì mê tít vì dịch vụ đồng nhất, chất lượng cao. Chưa hết, VinFast còn chơi lớn tung ra 4 dòng xe điện may đo cho vận tải, Minio Green nhỏ xinh, Herio Green kiểu SUV năng động, Nerio Green cho khách VIP và Limo Green MPV 7 chỗ cạnh tranh trực tiếp với BYD M6. À, còn cả EC Van cho ship hàng nữa. Tôi nói thật, VinFast không chỉ bán xe, mà là bán cả tương lai vận tải xanh. Ba. Grab BYD có gì để đấu? Họ có xe đẹp, giá rẻ, pin Blade Battery đỉnh cao và mạng lưới tài xế khổng lồ của Grab. Nhưng, xin lỗi nha, trạm sạc của BYD hiện tại chỉ như giọt nước giữa sa mạc. Grab thì đang mất thị phần, khó mà lôi kéo tài xế bỏ 750 triệu mua xe mới khi sạc còn là dấu hỏi lớn. Nếu BYD và Grab không thể dùng trạm VinFast, thì họ phải làm gì? Tự xây trạm, ngốn hàng ngàn tỷ, mất 3 đến 5 năm và còn phải xin giấy phép từng khu đất. Muốn hợp tác, ai dám chơi? VinFast đâu để yên cho đối thủ ngồi mắt ăn bát vàng. Liên kết với bên thứ ba, EVN, phóng viên OI, chưa chắc đã kịp hoặc đủ mạnh để đáp ứng số lượng lớn như Grab đang cần. Ấy là còn chưa kể VinFast có thể lobby để chơi đẹp nhưng đặt điều kiện chết người. Vậy nên, kế hoạch 100.000 xe BYD chạy Grab nghe thì hoành tráng, nhưng không gỡ được bài toán hạ tầng thì vẫn là bánh vẽ. 4. Vậy xanh SM có bị cô lập không? Ngắn hạn, mơ đi. Xanh SM đang vận hành trơn tru, mỗi ngày hàng chục nghìn chuyến xe lăn bánh, tài xế không phàn nàn, khách hàng thì mê mẩn, không thắc mắc. VinFast chơi kiểu cắm trụ trước mời khách sau, biến thị trường thành sân nhà. Tài xế muốn xe điện. Đơn giản, VinFast có xe có sạc, có hậu cần. VinFast không chỉ bán xe, họ bán sự yên tâm cho tài xế, sự tiện lợi cho khách và sự kiểm soát cho chính mình. Grab BYD muốn chen chân vào, không dễ đâu. Xe đẹp, giá rẻ, nhưng sạc ở đâu? Dài hạn thì sao? Muốn chơi thì phải mở ví to xây trạm sạc hoặc phá game bằng chiến lược hoàn toàn mới. Còn nếu không, họ chỉ đang đến sau một bữa tiệc, bàn tiệc đã dọn, khách đã ăn, mà mình vừa bước vào và vẫn bị tính tiền.
Và đó là toàn bộ bức tranh về cú bắt tay nảy lửa giữa BYD và Grab, một nước đi táo bạo, nhưng vẫn còn nhiều dấu hỏi lớn trong cuộc chiến với xanh SM của VinFast. Tóm lại, BYD, Grab đang cố bẻ lái thị trường bằng công nghệ chiêu marketing và tiền mặt. Nhưng xanh SM vẫn đang ngồi mát ăn bát vàng, với trạm sạc khắp nơi, hệ sinh thái khép kín và một vị thế gần như vô đối ở Việt Nam. Ngắn hạn, VinFast vẫn vững như bàn thạch. Dài hạn, nếu BYD chịu chi mạnh tay, Grab hồi sinh sức mạnh, thì cuộc chiến này sẽ không hề đơn giản. Nhưng nói thật, nếu không có sạc, thì chỉ có chạy bằng niềm tin. Nhưng, câu chuyện chưa dừng lại ở đây. Vì đằng sau những cái tên nhìn có vẻ dễ thương như xanh SM, BYD hay Grab là những toan tính tỷ đô, những cuộc chơi địa chính trị và tham vọng bá chủ Đông Nam Á trong ngành xe điện. Ở phần tiếp theo, kênh Nhất Thế Giới sẽ dẫn bạn vào vùng sâu vùng xa, nơi mà thương hiệu chỉ là lớp vỏ, còn bên trong là cuộc chơi Trung Quốc, Việt Nam, Mỹ, ASEAN giành quyền kiểm soát mạng lưới giao thông tương lai. Cuộc chiến xe điện, VinFast vs BYD, thực sự là ai đấu với ai? Liệu Việt Nam sẽ trở thành người chơi hay chỉ là bàn cờ? Và liệu người Việt có giữ được tay lái của chính mình? Bạn đã sẵn sàng để theo dõi những drama công nghệ tiếp theo chưa? Bạn ủng hộ team nào? BYD, Grab hay xanh SM? Hoặc bạn nghĩ tất cả chỉ là một kịch bản đã được viết trước? Đừng quên để lại bình luận, chửi cũng được, khen cũng được, miễn là mạnh mẽ và thẳng thắn. Nhấn like nếu thấy video này chạm đúng vấn đề. Share video này nếu bạn không muốn tương lai xe điện Việt Nam chỉ còn là chuyện kể lại. Nếu thấy đáng suy ngẫm, chia sẻ ngay để không ai bị bỏ lại phía sau nhé. Đây là kênh Nhất Thế Giới, nơi phơi bày những trò chơi quyền lực phía sau, những thứ cứ tưởng là vì bạn. Cảm ơn anh em đã xem đến cuối video hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo. Bye!